Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với chuyên mục hướng dẫn event trên kênh của Babo. Ở phiên bản kỷ niệm 1.9 lần này, nhà phát hành cũng mang đến cho chúng ta event chiến đấu định kỳ UTTU bên cạnh những content thú vị khác. Và cũng như thường lệ, video này sẽ mang đến cho các bạn những phương án lắp thẻ dễ dàng và hiệu quả nhất để có thể vượt ải UTTU kỳ này. Không dài dòng nữa, bắt đầu nào! Về tổng quan UTTU thì vẫn như các phiên bản trước, chúng ta phải vượt qua 6 khu vực chính và mỗi khu vực sẽ có một số lượng ải đấu và phần thưởng nhất định. Lượng HP thì vẫn được bảo toàn trong quá trình vượt ải, nghĩa là sau khi vượt qua một ải để đến với ải tiếp theo thì HP của nhân vật sẽ không reset lại về 100% mà sẽ giữ nguyên HP như của các màn chơi trước. Còn về các thẻ hiệu ứng frame card thì mỗi nhân vật sẽ được mang một thẻ bên mình và ta có thể sử dụng 2 thẻ của Vertin. Nhìn chung, phiên bản UTTU này đã khó hơn một chút so với các phiên bản trước với một số cập nhật cho bộ thẻ frame card. Vậy nên, hãy cùng mình đến ngay với phần lựa chọn thẻ hiệu ứng giúp mang lại hiệu quả cao cho UTTU mùa này. Phương án đầu tiên là phương án tập trung vào thẻ Ultimate. Vị trí thẻ đầu tiên là A Moment for Reflection, còn 3 vị trí còn lại sẽ là thẻ The Passing of Wisdom hoặc Under the Sunflower. Trong đó, vị trí chủ lực gây sát thương chính sẽ mang thẻ Under the Sunflower, còn vị trí hỗ trợ sẽ mang thẻ The Passing of Wisdom. Và thẻ Vertin bắt buộc phải có là thẻ T-Break, còn thẻ Vertin thứ hai thì có thể tùy chọn, hợp lý nhất thì có thẻ Green League Horror hoặc là Epic Head. Về đội hình, phương án sẽ phù hợp khi đội hình của bạn có những chủ lực gây sát thương mạnh mẽ qua Ultimate hay là những hỗ trợ gia tăng sát thương hiệu quả qua chiêu cuối. Ngoài ra, bạn cũng có thể sử dụng nhiều chủ lực trong đội hình này, không nhất thiết chỉ sử dụng một chủ lực chính. Cơ chế của line-up này như sau. Đầu tiên, thẻ Vertin T-Break sẽ giúp cho toàn phe ta chỉ cần 2 điểm Moxie là đã có thể nhận được Ultimate. Hơn nữa, tất cả đồng minh còn nhận thêm 1 điểm Moxie vào cuối hiệp trong vòng 3 hiệp đầu. Do vậy, trong những hiệp đầu tiên, toàn phe ta sẽ có tần suất thi triển Ultimate vô cùng cao. Bên cạnh đó, thẻ A Moment for Reflection sẽ cho toàn bộ đội hình 2 điểm Moxie ngay khi vào trận. Nhờ thế, ta sẽ có ngay 4 thẻ Ultimate ở hiệp đầu tiên. Kế đến, thẻ The Passing of Wisdom sẽ cung cấp cộng dồn Ceremonious, giúp gia tăng Ultimate Mile cho toàn bộ đội hình mỗi khi người mang thẻ sử dụng Ultimate. Còn thẻ Under the Sunflower cũng gia tăng Ultimate Mile trực tiếp cho chủ lực chính khi thi triển chiêu cuối. Từ đó, đội hình sẽ nhận được một lượng chỉ số Ultimate Mile đột biến ngay trong những hiệp đầu, giúp dứt điểm ván đấu nhanh chóng. Nhìn chung, phương án sẽ mang lại hiệu quả khá tốt với lối vận hành đơn giản và lượng sát thương đủ lớn để vượt ải. Tuy nhiên, phương án sẽ yêu cầu đội hình có những nhân vật cung cấp hiệu ứng tốt qua chiêu cuối. Do vậy, nếu như đội hình của bạn không đủ đáp ứng yêu cầu thì có thể thử những phương án khác sau đây. Phương án thứ hai là sử dụng thẻ kỹ năng thường, mang lại hiệu quả tốt nhất khi chủ lực của bạn gây sát thương tốt qua những thẻ tấn công thường. Vị trí thẻ thứ tư sẽ là The Lady Hep, còn vị trí thẻ thứ ba sẽ là thẻ Have a Drink. Hai vị trí còn lại sẽ là Flash of Triumph và Daughter of the Forest. Còn hai vị trí thẻ Vertin sẽ là Warm Enthusiasm và Green League Horror. Về đội hình, chủ lực chính gây sát thương mạnh qua kỹ năng thường sẽ đem lại hiệu quả tốt nhất, điển hình như là Winsong hay là Marcus. Còn về vị trí của nhân vật, chủ lực sẽ được đặt ở vị trí thứ tư để hưởng hiệu ứng từ thẻ Frame Card và những hỗ trợ khác ở vị trí còn lại. Cơ chế của line-up này như sau. Đầu tiên, thẻ Vertin Green Lake Horror giúp tăng lượng thẻ nhận được và thêm điểm hành động trong 3 hiệp đầu cho đội hình. Hơn nữa, thẻ Warm Enthusiasm giúp gia tăng số sao cho toàn bộ thẻ hiện có mỗi 2 hiệp và thẻ Have a Drink cũng giúp gia tăng cấp độ thẻ cho chủ lực. Ngoài ra, thẻ Flash of Triumph còn cho chủ lực ở vị trí thứ tư thêm 3 thẻ Bricast vào đầu hiệp. Còn thẻ Daughter of the Forest và The Lady Hep sẽ cho cộng dồn Unsparing, giúp gia tăng đam bonus cho vị trí thứ tư theo số lượng thẻ hiện có. Chính vì thế, ở ngay những hiệp đầu tiên, chủ lực sẽ được cung cấp một lượng lớn thẻ kỹ năng 2 sao hay 3 sao để dồn sát thương. Bên cạnh đó, ta cũng có thể sử dụng cặp thẻ Little Button và Oje, giúp tăng cường chỉ số bạo kích qua cộng dồn Lucky, thay cho thẻ Daughter of the Forest và The Lady Hep cũng sẽ cho ra hiệu quả tương tự. Có thể thấy, phương án tập trung và sát thương của thẻ kỹ năng thường nên là Winsong sẽ là nhân vật mang lại hiệu quả đột phá nhất. Vì vậy, ta sẽ có thêm một biến thể nữa từ phương án này, đó chính là phương án sử dụng Winsong và dồn sát thương trong một hiệp. Lúc này, thẻ Frame Card ở vị trí thứ ba sẽ là An Eye for an Eye, giúp cung cấp ngay 5 điểm Moxie cho hai vị trí bên cạnh khi vào trận đấu. Nhưng bù lại, hai vị trí này sẽ mất ngay 99% HP hiện tại. Vì vậy, phương án chỉ mang lại hiệu quả nếu như bạn tự tin rằng Winsong của mình đủ mạnh để dồn sát thương dứt điểm ngay trong hiệp đầu. Về đội hình, vị trí chủ lực ở vị trí thứ tư sẽ là Winsong, còn vị trí thứ hai hợp lý nhất sẽ là Summer West, có thể tận dụng lượng HP bị mất để gia tăng sức mạnh hiệu quả. Hoặc có thể sử dụng Kakania cho vị trí này để tăng cường lượng sát thương dồn mạnh mẽ. Khi này, ở hiệp đầu tiên, ta sẽ có ngay thẻ Ultimate và một lượng lớn thẻ kỹ năng của Winsong, đem lại một lượng sát thương đột phá để dứt điểm trận đấu ngay trong hiệp đầu. Ngoài ra, ta cũng sẽ có một phương án khác với yêu cầu không quá khắt khe về đội hình.
đó chính là sử dụng Genesis RAM từ cộng dồn Dynamo. Vị trí thẻ đầu tiên là The Small Room, còn 3 vị trí thẻ còn lại sẽ là thẻ Two Friends. Thẻ Vertin bắt buộc phải có là Immediate Command, còn thẻ thứ hai thì có thể tùy chọn, hợp lý nhất có thể là Epic Head. Cơ chế của line-up này như sau. Khi bắt đầu mỗi hiệp, thẻ Vertin Immediate Command sẽ cho toàn bộ phe ta 10 cộng dồn Dynamo. Sau đó, nếu có đủ 15 cộng dồn Dynamo, thì thẻ Two Friends sẽ sử dụng 15 cộng dồn để trừ đi 50% HP của người mang thẻ. Đồng thời, gây sát thương Genesis RAM tương đương 3 lần số HP bị mất cho toàn phe địch. Hơn nữa, thẻ The Small Room sẽ giúp gia tăng 50% Genesis RAM nhận phải cho kẻ địch. Điều đó dẫn đến việc đội hình có thể gây ra một lượng sát thương Genesis RAM vô cùng lớn sau hiệp thứ hai. Thế nhưng, nhược điểm của phương án này chính là việc thẻ Two Friends sẽ tiêu tốn quá nhiều HP của bạn. Do vậy, đội hình sẽ ưu tiên những nhân vật có khả năng bảo kê tốt hay là những nhân vật có lượng HP lớn. Thậm chí, các bạn có thể sử dụng nhiều healer hay những nhân vật tạo khiên trong đội hình này để mang lại lượng hồi phục và bảo kê tốt nhất. Tuy nhiên, nhược điểm của phương án này cũng chính là ưu điểm với việc sử dụng HP để làm tài nguyên gây sát thương, nên là đội hình sẽ không cần sử dụng những chủ lực gây sát thương cao. Chính vì thế, phương án sẽ phù hợp khi bạn là newbie, chưa đủ tài nguyên để nâng cấp hoàn thiện nhân vật thì bạn có thể thử phương án này. Bên cạnh đó, bạn cũng có thể thay thế một thẻ Interdisciplinarity cho thẻ Two Friends, cũng sẽ mang lại hiệu quả tương tự. Ngoài ra, còn có một phương án nữa mình cũng thấy khá thú vị, nhưng mình sẽ không khuyến khích sử dụng, đó chính là tận dụng hiệu ứng Poison để gây sát thương. Vị trí thứ nhất và thứ hai sẽ là thẻ The Small Room và Flash of Triumph, còn hai vị trí còn lại sẽ là hai thẻ Do Not Extinguish, hoặc kết hợp một thẻ này với một thẻ Mutual Pawn. Về thẻ của Vertin thì hai thẻ đó sẽ là The Looming Disaster và Greelick Horror. Về đội hình, những nhân vật có thể cung cấp hiệu ứng Poison sẽ được ưu tiên, điển hình như là Sotheby, Kanzira, Rabis hay là Jessica. Trong đó, nhân vật có thể cung cấp Poison tốt nhất nên được đặt ở vị trí thứ tư. Ngoài ra, nên sử dụng những nhân vật có khả năng hồi phục mạnh mẽ, bởi hiệu ứng từ thẻ Do Not Extinguish làm giảm HP của cả phe ta và phe địch. Cơ chế của line-up này như sau. Đầu tiên, thẻ The Looming Disaster sẽ gây thêm sát thương Genesis RAM dựa trên số debuff Poison trên kẻ địch. Còn thẻ The Small Room giúp tăng cường thêm lượng Genesis RAM nhận phải cho toàn bộ phe địch. Hơn nữa, Greelick Horror kết hợp cùng với thẻ Flash of Triumph giúp gia tăng khả năng gây debuff Poison qua kỹ năng thường ở những hiệp đầu. Bên cạnh đó, Do Not Extinguish làm giảm HP của cả phe ta và phe địch dựa trên số thẻ kỹ năng được thi triển, giúp phụ trợ sát thương đầu ra cho đội hình. Nhờ vậy, ta có thể thi triển một loạt thẻ kỹ năng cung cấp Poison ở những hiệp đầu tiên để gây một lượng lớn sát thương Genesis RAM qua hiệu ứng độc. Thế nhưng, phương án này chỉ hiệu quả khi đội hình của bạn có nhiều nhân vật cung cấp Poison trong đội hình. Lý tưởng nhất là 3 nhân vật gây độc và một nhân vật healer. Do vậy, mặc dù mang lại hiệu quả khá tốt, nhưng mình không khuyến nghị sử dụng phương án này do độ khắt khe về lựa chọn đội hình. Và đó là một số phương án phổ thông để các bạn có thể vượt qua UTTU mùa này một cách dễ dàng. Nhìn chung, UTTU mùa này có độ khó nhỉnh hơn so với mùa trước, nhưng vẫn sẽ không đem lại quá nhiều trở ngại. Do vậy, các bạn cũng có thể sử dụng những cách lắp thẻ trên cho khu vực cuối cùng. Tất nhiên, trên đây chỉ là những phương án phục vụ cho đại đa số người chơi, nên là các bạn có thể sáng tạo thêm nhiều cách kết hợp thẻ khác để cho ra hiệu quả tốt hơn. Và trên đây là những chia sẻ của mình về UTTU ở phiên bản 1.9. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn có một buổi sáng, buổi trưa và buổi tối tốt lành. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại!